Một ngày như một năm, trên trái đất bạn có thể không cảm nhận được, nhưng trên sao Kim bạn thật sự có thể cảm nhận được cảm giác sống một ngày như một năm. Thực ra, thứ đầu tiên mọi con người muốn khám phá là sao Kim, không phải sao Hỏa, bởi vì sao Kim là hành tinh gần trái đất nhất. Vì vậy, con người cứ luôn cho rằng sao Kim là một ngôi sao có thể di cư đến. Cho đến nay, bay đến hoặc đi qua sao Kim đã có hơn 40 vệ tinh, nhưng hạ cánh thành công duy nhất chỉ có vệ tinh số 13 và nó chỉ kéo dài 2 giờ. Đột nhiên kết thúc trong một môi trường khắc nghiệt của sao Kim. Thông qua vệ tinh số 13, chúng tôi mới bắt đầu hiểu hành tinh địa ngục này. Mặc dù nó là hành tinh thứ hai gần mặt trời nhất, nhưng lại là thiên thể nóng nhất. Bởi vì sao Kim hoàn toàn bị bao bọc bởi một bầu khí quyển dày, nhưng sau khi hiểu kỹ mới phát hiện ra mặt đáng sợ của nó. Ngày 15 tháng 9 năm 2020, các nhà khoa học tìm thấy phốt-phô trong bầu khí quyển. Đây có thể là dấu hiệu của sự sống ngoài trái đất. Sao Kim quay theo hướng ngược lại với hầu hết các hành tinh. Nếu bạn muốn nhìn thấy mặt trời mọc ở hướng Tây và lặn ở hướng Đông thì đó chỉ có thể là sao Kim. Đường kính của sao Kim khoảng 12.103 km, nhỏ hơn trái đất 600 km. Khối lượng của nó bằng 81,5% trái đất và đây là hành tinh quay chậm nhất. Ở đây bạn có thể thật sự cảm nhận được một ngày như một năm. Độ sáng của sao Kim trên bầu trời đêm chỉ đứng sau mặt trăng. Đây là hành tinh sáng nhất trong hệ mặt trời được biết đến. Có lẽ là bởi vì sao Kim phản xạ 70% ánh sáng mặt trời. Ngoài ra, khi sao Kim di chuyển giữa mặt trời và trái đất, chúng ta có thể thấy một chấm đen nhỏ trên bề mặt mặt trời đang từ từ đi qua. Hiện tượng này được gọi là sao Kim quá cận. Sau khi Halley đưa ra phương pháp quan sát của mình, đã từng xuất hiện 4 lần. Ngày 26 tháng 5 năm 1761, nhà thiên văn học Romain Camel đã phát hiện ra nó, khí quyển của sao Kim. Nhà thiên văn học thế kỷ 19 thông qua sao Kim đã đo thành công khoảng cách giữa mặt trời và trái đất khoảng 149,6 triệu km, còn được gọi là một đơn vị thiên văn. Sao Kim có hơn 150 núi lửa hình lá trắng lớn, đường kính núi lửa đây hầu hết từ 100 đến 600 km, cái lớn nhất có đường kính khoảng 700 km, cao khoảng 5,5 km. Trên thực tế, núi lửa lớn nhất trên sao Kim, đường kính của nó gần bằng với núi Olympus trên sao Hỏa, nhưng nó thấp hơn nhiều so với đỉnh của Olympus. Sao Kim hầu như không có từ trường, bầu khí quyển dày đặc chủ yếu là carbon dioxide. Bầu khí quyển dày đặc giữ nhiệt từ mặt trời, làm cho hành tinh có nhiệt độ cao. Nhiệt độ bề mặt sao Kim khoảng 462 độ C. Đây là hành tinh có nhiệt độ bề mặt cao nhất trong hệ mặt trời, nóng hơn sao Thủy gần mặt trời nhất. Đó là lý do tại sao con người không còn khám phá sao Kim nữa. Ngược lại, sao Hỏa có vẻ nhẹ nhàng hơn nhiều. Giờ đây, tàu vũ trụ của chúng tôi đã được phóng thành công lên bề mặt sao Hỏa, gửi lại tín hiệu vô tuyến, và nó đã để lại dấu chân của chúng ta trên sao Hỏa. Và đây là âm thanh của sao Kim.